Hello, chào buổi sáng cả gia đình mình nha. Hôm nay là ngày lễ Phật đản nên là gia đình mình sẽ đi lên chùa. Các cô chú và anh chị theo chân mình xem là lễ Phật đản năm nay họ diễn ra như thế nào nha. Và bây giờ cả nhà mình bắt đầu đi nha. Đi lên chùa chùa Tâm Quang. Chùa tên là chùa Tâm Quang. Đây tới đó cũng 30 phút á. Các bạn nhìn cái khung cảnh kìa. Nhìn có giống Việt Nam không? Quá giống luôn đúng không? Có đồng ruộng nè, hai bên là rộng mênh mang, rồi có nhà máy nữa nè, rồi có trang trại bò nữa nè, đó, bò sữa nè. Đó. Rồi bây giờ mình cũng đã tới chùa rồi nha. Bây giờ mình kiếm chỗ đậu xe. Thì mời các bạn và cô chú anh chị xem coi chùa ở bên Mỹ này có khác gì so với chùa Việt Nam mình không ha. Mình tới chùa rồi nha. Bây giờ mình xuống xe mình vô chùa nha. Mình tới chùa rồi nha. Hiện tại hướng mình đang đi là bãi sau nha. Là cái hướng mình đi vô trong cái bãi đổ xe nè. Rồi mình đi qua bên cái nhà lễ bên kia để mình dự lễ. Đó, những Phật tử mình có thể đến chùa thì các bạn có thể đậu xe thoải mái nha. Tại vì cái bãi đậu xe nó rất là rộng nè. Đó, rồi bây giờ mình đi qua bên cái nhà lễ nè. Không biết là lễ Phật đản mình bắt đầu từ khi nào. Nghe tại vì gia đình mình đến đây là vào lúc 11:30 là lễ đã bắt đầu rồi nha. Mình nhìn bên trong thì đã có rất đông các Phật tử đã đến dự cái buổi lễ rồi nha. Để dành một chút yêu thương tặng cho cuộc sống đời không khổ. Đây là lần đầu tiên mà mình đi một cái lễ lớn như vậy ở chùa. Có rất đông các Phật tử mình luôn ha. Đây là mẹ mình nè. Mẹ mình đang chuẩn bị cho chương trình dâng hoa cho Phật. Mẹ mình đi từ sớm rồi để chuẩn bị, còn gia đình mình thì đi sau. Quá đông luôn. Nhà chùa mình cũng chuẩn bị rất là chu đáo cho cái buổi lễ này. Lúc trước mình đi thì chắc cũng khoảng 3 năm về trước mình đi thì chưa có cái nhà lễ này. Đó. Sau đó thì lại bị dịch Covid nên là tới bây giờ mình mới đi lại. Quá là đẹp luôn. Còn bây giờ là mình sẽ tới chương trình là dâng hoa cho Phật.
Xin cho một tràng pháo tay thật dài để chúc mừng Phật tử chùa Tam Quan. Như bạch Phật cử hành nghi lễ cúng dường, thành kính cung thỉnh chư tôn đức tăng ni và toàn thể quý Phật tử đồng khởi thân hướng về tôn dung đấng từ phụ bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật để cử hành nghi lễ khánh đản sáng hôm nay. A Di Đà Phật. Trầm hương đô sông ngàn mười phương, nguyện nguyện kính đức em từ vô lượng, cầu cầu xin chuyên tâm thành chúng con, vần vần khói kết mây lành cúng dường, bao nhiêu màu đã lan truyền nơi cùng nơi, nhờ chân lý chúng sanh đều thoát luân hồi, đồng quy kinh vì dưới đại sẽ ta nghiêm, ơn mười phương điều ngự hào quang an lành, nghìn đạo yên chuyên soi khắp cùng quần san, Phật đạo đồng cùng nhau tu tinh tăng màu viên hành. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Do tâm quyết định, gắng sức tu bồi nhân tốt, chờ ngày thành tựu quả lành. Chúng con rồi sẽ thành Phật, Đức Phật là Phật Đà Thanh. Lại nguyện đạo Pháp huy hoàng chúng tăng thanh. Mặt trời vừa xuất hiện ở hướng Đông, hồng hào tròn tịnh, nhưng mặt người vừa xuất thể nó đẹp lắm quý vị. Quý vị nhìn lên trên lễ đài thấy hình ảnh một cái hài nhi đứng trên cao như vậy, thấy nha, rất là vững chãi, đó, nó hồng hào, nó tròn tịnh, nó khẩu khỉnh làm sao phải không? Đó, sinh ra một cái hoàng nam như thế, ai cũng thích, ai cũng vui phải không? Đó, thì tin vui từ vườn Lâm Tỳ Ni trở về cung thành Ca Tỳ La Về. Đức vua Tịnh Phạn nghe được tin mừng hoàng hậu đã hạ sanh thái tử, thần dân ở nước Ca Tỳ La Về vui mừng hoàng hậu một hĩnh hoàng nhi mới vừa ra đời. Đó. Rồi cả cung thành Ca Tỳ La Về, từ xứ Ấn Độ, từ cung thành Ca Tỳ La Về cho tới vườn Lâm Tỳ Ni, tất cả đều hân hoan vui mừng và đón chào thái tử. Một tin vui như thế cách đây hơn 2647 năm, hôm nay lại hiện hữu trên mặt đất Già Lam, chùa Tam Quan này. Và hôm nay đã tái hiện lại tại khung cảnh vườn Lâm Tỳ Ni tại chùa Tam Quan này. Và cũng chính hôm nay, một thái tử Tất Đạt Đa
một baby Buddha cũng vừa mới đạt sinh tại trong lòng người con Phật chúng ta, phải không quý vị? Do đó nhìn trên những khuôn mặt quý vị thiện nam tín nữ về dự lễ ngày hôm nay, tất cả đều nở một bông hoa của vô ưu, bông hoa vui mừng hân hoan hớn hở và đón chào đó. Rồi ngài sống trong cung vàng điện ngọc, ngài du hóa bốn cửa thành, ngài nhận thấy cuộc đời nó vô thường được diễn ra trong bốn cửa thành bằng sinh, lão, bệnh và tử. Từ đó ngài ý thức tỉnh giác được rằng cuộc đời này là vô thường, rồi ngài phát tâm xuất gia ra khỏi cửa thành vào lúc nửa đêm cùng với Sa Nặc và con ngựa kiền trách xuất gia tầm đạo. 6 năm khổ hành rừng già, 7 thức nghiêm tinh thiền tòa, chứng thành đạo quả. Ngài đã chứng thành đạo quả tại Bồ Đề Đạo Tràng. Tại Bồ Đề Đạo Tràng ngài đã chứng thành quả. Rồi 49 năm du hóa trong cái lưu vực sông Hằng để ngài chuyển tải chánh pháp, những bài pháp để lại cho chúng ta từ 2647 năm còn lưu lại đến bây giờ. Chánh pháp luôn luôn lưu truyền, chánh pháp luôn luôn được thắp sáng trong thế gian này bởi một điều chân lý duy nhất mà ngài đã từng khuyên dạy chúng ta: ta là Phật đã thành, chúng sanh là Phật sẽ thành. Đó, vì thấy không? Chỉ một câu duy nhất thôi. Ngài không phủ nhận sự thành Phật của tất cả mọi loài chúng sinh, và ngài chỉ khẳng định một điều duy nhất: ngài là Phật đã thành, và tất cả chúng ta đây là một Đức Phật hôm nay được đản sanh trong lòng một baby Buddha, và tương lai sẽ được thành Phật giống như con đường ngài đã đi và để lại chúng ta. Quý vị vui không? Chính điều đó hôm nay thầy sẽ nhấn mạnh đến 2 vấn đề. Vấn đề thứ nhất là Đức Phật đã thành, và vấn đề thứ hai là chúng ta là Phật sẽ thành, một Đức Phật sẽ thành. Đức Phật đã thành từ vô lượng nhân duyên nhiều đời nhiều kiếp trước, và chính ngay ở cõi ta bà này, Đức Thích Ca Mâu Ni Thế Tôn đã thành cũng nhờ những nhân duyên xung quanh ngài. Nhân duyên thứ nhất, từ hoàng hậu Maya ứng mộng điềm lành, từ vua Tịnh Phạn phước sinh con Thảo, đúng không? Có hoàng hậu Maya, có vua Tịnh Phạn mới có Thái tử Tất Đạt Đa, đúng không? Đó là một nhân duyên thù thắng. Nhân duyên thứ hai chúng ta cần phải tri ân là ai? Là người bạn đời của mỗi chúng ta. Người bạn đời của Thái tử Tất Đạt Đa là ai quý vị? Công chúa Gia Du Đà La. Nếu hồi đó công chúa Gia Du Đà La không đồng ý cho Thái tử vượt thành xuất gia, hôm nay có Đức Phật không quý vị? Chắc chắn là không. Bây giờ có một vị thiện nam nào đó về xin giác ngộ đạo Phật, về xin vợ đi tu, vợ cho không? Vợ không cho có dám đi không? Chắc chắn là không, phải không? Đó, chúng ta phải cảm ơn ngài Gia Du Đà La, nàng công chúa Gia Du Đà La. Ngài phải hy sinh từ chính bản thân của Gia Du Đà La, hy sinh cả, chịu đựng một sự thiệt thòi rất lớn, không những chính bản thân của công chúa Gia Du Đà La mà phải chịu đựng sự thiệt thòi rất lớn cho La Hầu La nữa. Đó. Và Đức Phật thành đạo chúng ta cũng phải cảm ơn
ngàn lần cảm ơn công chúa Gia Du Đà La. Quý vị thấy đúng không? Dạ nghe xong bài pháp thoại này về và ông chồng nào muốn đi xuất gia nhớ hoan hỷ với Gia Du Đà La nhé. Dạ không? Đó. Và Đức Phật thành đạo. Một điều cảm ơn nữa đến ai? Đến nàng Tu Sa Đề. Biết nàng Tu Sa Đề không? Đó, nàng Suyata đó, nàng nhân bát cháo sữa. Khi Đức Phật 6 năm khổ hạnh, thân gầy, người ốm, sức khỏe không có, tất cả mọi cái điều kiệt sức kiệt lực. Một sáng mai ngồi ở giữa gốc cây, nàng Tu Sa Đề tức là Sayutta đến dân bát cháo sữa cúng ngài. Ngài thọ nhận cái bát cháo sữa đó, rồi ngài lấy lại cái năng lượng và tiếp tục thành đạo thì gấp vô hình bên bờ sông Ni Liên Thủy. Quý vị thấy không? Cho nên cảm ơn, điều cảm ơn ở đây là vẫn cảm ơn nàng Tu Sa Đề là Suyata. Tục bây giờ là thờ thần cây chứ không phải thờ Đức Phật. Phong tục bây giờ ở xứ Ấn Độ là thờ các thần ở nơi gốc cây này. Nàng Suyata, nàng Tu Sa Đề đem bát cháo sữa hương hoa đến cúng là cúng ông thần ở cái gốc cây mà nàng chiêm ngưỡng, tín ngưỡng và sùng bái. Lúc đó sáng sớm Đức Phật từ trên khổ hạnh lâm đi xuống, không biết sao rơi vào, ngồi vào trong cái đó, đầy đủ những điều kiện và nhân duyên. Lúc Tu Sa Đề tới cúng cái thần cây gặp Đức Phật, Đức Phật thọ nhận bát sữa, nàng Tu Sa Đề rất vui mừng và nghĩ thầm đó là một vị thần cây chứ không phải Đức Phật, không phải định giác ngộ. Quý vị thấy không? Và chính giờ bát sữa đó mà Đức Phật đầy đủ năng lượng và tiếp tục con đường thực hành sanh giác. Tất cả vậy. Và chính từ đó mà đạo Pháp được trường tồn, đạo Pháp có ngày hôm nay do chư Tăng và chư Ni Hoàng Hóa thiền ngôn hưng thịnh, có được mặt đất này, có được ngôi Tam Bảo Tâm Quan, có được cái hội trường chúng ta ngồi hôm nay là do quý nàng Tu Sa Đề đây phát tâm hết. Chúng ta là một Tu Sa Đề là phát tâm cúng dường xây dựng Tam Bảo, đúng không? Tại sao mình không vui mừng điều đó mà vỗ tay? Giải của Thượng Tọa như những bức thông điệp gửi đến cho tất cả những ai có mặt trong đạo tràng này, lấy đó như là một niềm tin chắc thật. Những ai có công phu tu tập sẽ quán chiếu và nhìn lại chính mình hơn nữa, để cuộc sống hiện tại này chúng ta luôn tự hỏi rằng mình đã đền ơn đức cao cả của Đấng Thế Tôn. Thay mặt cho toàn thể đại chúng trong đạo tràng, chúng con xin thành kính đảnh lễ cảm niệm tri ân Thượng Tọa vì hàng Phật tử chúng con ban lời pháp nhũ cao quý ngày đại lễ Phật đản sáng hôm nay. Nguyện cầu 10 phương Tam Bảo gia hộ cho Thượng Tọa được sức khỏe vạn an, phước trí nhị nghiêm, vô lượng an lạc, vô lượng kiết từ. Chúng con xin nguyện y giáo phụng hành tất cả những lời dạy cao quý của Thượng Tọa, ngõ hầu đền đáp tôn sư trong muôn một. Buổi lễ được thập phần viên mãn, thật là niềm hạnh phúc vô biên cho chùa Tâm Quan. Chúng con thay mặt chùa Tâm Quan đê đầu đảnh lễ cảm tạ tri ân sự quan lâm chứng minh của chư tôn đức tăng ni, cho buổi lễ được thành tựu mỹ mãn, trang nghiêm thanh tịnh và tràn đầy năng lượng Phật pháp. Những ngày diễn ra đại lễ lại là ngày nắng nóng, chúng tôi cũng xin được gửi lời cảm ơn đến quý đồng hương Phật tử gần xa đã về đây tham dự, và các nhà hàng và quý Phật tử
đã phát tâm nấu những thức ăn cúng dường và bán cái vị cho chùa cho đại lễ hôm nay. Sự hiện diện của quý Phật tử đã làm cho buổi lễ thêm phần quan hệ và trang trọng. Một lần nữa, quý sư cô cũng thay mặt chùa Tam Quan gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất đến quý Phật tử, quý đồng hương đã góp công góp của đậu đất sỏi đá để có chỗ đậu xe sạch đẹp, không còn bị lầy lội nữa. Và sư cô cũng chân thành cảm tạ tri ân đến Minh Thư năm vừa qua đã tổ chức buổi ca nhạc gây quỹ cho chùa Tam Quan. Nguyện cầu 10 phương tam bảo từ bi chứng giám gia trì cho Thế Tôn Đức Tăng Ni cùng toàn thể quý đồng hương Phật tử thân khỏe tâm an, phước trí trang nghiêm, vô lượng an lạc, vô lượng các tường. Nam mô Công Đức Lâm Bồ Tát Ma Ha Tát Tát Đại Chứng Minh. Sau cái phần phát biểu của sư cô thì bây giờ là tới phần tắm Phật của sư thầy. Nam mô Lâm Tỳ Ni Viên Vô Thọ Hà Tỳ Hiền Đản Sanh. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng con cung kính nghe rằng nơi cõi trời đâu xuất, thiền về Bồ Tát ứng thời tốt. Cởi thần tường giảng phó trần gian, tài cung vua tình phàn. Ma gia phu nhân cảm mộng lành, mang thảnh thai quang lâm phàm thể. Vui mừng thấy hoa đàm đã nở, sông núi hoang ca, thiên long trỗi nhạc, cát trời rải hoa. Chín rồng tắm Phật tài ta bà, bảy bước xưng tôn cùng vũ trụ. Màu nhiệm thay linh ứng tinh đệ, bao đời trước nguyện độ sanh. Thiện hóa thân để mở đầu cơn ân cứu độ. Hôm nay đệ tử chúng con cung thiết hoa đài, chiêm ngưỡng sơ sanh bảo tường, lại mừng từ phủ kim thân. Ca dương công đức bậc thầy ba cõi độc tôn, tán tùng hồng danh vì thánh muôn loài nhân thể. Giờ đây chúng con xin tác lễ tắm Phật công đức, nguyện pháp thân của Đức Thế Tôn kim thân giác ngộ sẽ muôn đời khai mở và đản sanh trong từ tánh thanh tịnh của mỗi chúng con. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngã kim quán đành chớ như lại tình trị trang nghiêm công đức hại ngụ trượt chúng sanh liên cầu đồng chứng nhớ. Nghi lễ cung thỉnh chư tôn đức tăng ni Quan Lâm Đại Đài để cúng dường trai tăng. Ban tổ chức kính xin quý đồng hương Phật tử lưu ý cho sau khi chư tôn đức tăng ni tắm Phật xong, mời ban nghi lễ cung thỉnh chư tôn đức tăng ni Quan Lâm trai đường để cúng dường trai tăng.
Tiếp theo là quý đồng hương, Phật tử xếp hai hàng trang nghiêm từ tốn về vườn Lâm Tỳ Ni để tắm Phật. A Di Đà Phật. Mời quý Phật tử chúng ta làm hai hàng đi tắm Phật. A Di Đà Phật. Còn bây giờ là phần sư thầy và các tăng ni cùng vào bên trong chùa Tam Quan để mình cúng vườn. Mình cùng vào bên trong xem bên trong của chùa Tam Quan như thế nào nha. Chúng sanh vô biên thể nguyện độ phiền não vô tận, nguyện đoàn pháp bốn vô. Những Phật tử nào mà mình muốn cúng vườn cho chùa thì mình cúng ở đây nha. Đây là những món ăn mà các Phật tử đã làm ra để bán, lấy tiền, lấy cái số tiền đó để là cúng vườn cho chùa. Còn đây là những món ăn mà các Phật tử đã làm ra, những món ăn chay. Mọi người được góp công sức lại với nhau để cho ra những món ăn chay thế này, giống như là một cái buffet chay hả các bạn. Rất là ngon luôn, đồ ăn rất là ngon luôn. Cảm giác nó rất là ấm cúng. Đồ ăn chay rất là nhiều luôn. Không những là có những món ăn mà mình còn có những món nước nữa. Chè nè, chè của chè xương sáo nè. Đó nè, những món chè nè. Rồi hủ tiếu xào nè, cơm trắng nè. Nhìn rất là hấp dẫn luôn. Các bạn nhìn toàn cảnh nè, nó rất đông các Phật tử mình đi luôn á. Nhìn cái khung cảnh này còn gì hạnh phúc hơn nữa không các bạn? Những người Việt Nam mình, cộng đồng người Việt Nam ở một đất nước xa xôi, ở tiểu bang mình cùng tề tụ về ngôi chùa Tam Quan để cùng nhau dự đại lễ Phật đản năm nay. Trong lòng mình quá vui và quá hạnh phúc luôn.
thì đang đợi tắm cho Phật. quay chứ coi hai chồng chụp hai vợ chồng thôi quay con đó. Cho thầy gà uống tôi coi thầy gà uống không? Học é nha, học é với lại xương sáo nha. Đỡ lên mới được con. Cho nó uống miếng nữa nè. Uống không? Trời ơi dữ vậy trời. Dạ dạ. Bây giờ thì em xin tạm kết thúc video tại đây nha. Cảm ơn các cô chú anh chị đã theo dõi hết video của em. Nếu như thích kênh thì hãy cho em một nút subscribe nha, để tạo động lực cho em có thêm nhiều video hơn nữa nha. Còn bây giờ thì em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Bye bye. mê trong áo thường dương. Bây giờ là người trong khổ đau, ta muốn đi tìm hạnh phúc.